bạn cái món cải xá bấu mình, mì căng mình xào với cải xá bấu á. Mì căng cải xá bấu mình xào xả ớt nha các bạn. Cái món này ăn rất là hào cơm nha các bạn. Rất là bắt luôn ha. Cái mì căng á với lại cái cải xá bấu thì nó thấm gia vị rồi đó các bạn ha. Nó không có quá mặn mà nó cũng không có quá lạc các bạn. Nó cũng rất là dễ ăn rất là bắt cơm luôn các bạn ơi. Thì các bạn muốn biết mình làm như thế nào á thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Các bạn, mình chào tất cả quý vị các bạn ha. Hôm nay mình sẽ làm cái món là mì căng mình xào xả ớt á, với lại cải xá bấu nè các bạn. Đây là cái cải xá bấu, đây là 50g cải xá bấu này ha. Mình mua cái thứ mà người ta làm muối sẵn á. Bây giờ mình đã ngâm với nước rồi nè các bạn, mình đã xả với nước rồi ha, cho nó bớt cái độ mặn á. Bạn muốn bớt cái độ mặn của cải xá bấu thì các bạn có thể đổ vô nước ha, và các bạn để muối vô, mình ngâm khoảng chừng 2 tiếng đồng hồ nha các bạn ha, cho nó nhả bớt cái độ mặn của cải ra ha. Còn đây á là cái cây cái mì căng này các bạn ha. Đó. Thì gia vị đi kèm á, của mình thì có là đây là đường nè, nước tương và bột ngọt. Nếu mà mình xả ớt thì không thể thiếu cái sả với ớt này các bạn. Đây là mình có, đây là sả mình đã băm sẵn rồi nè, ớt này mình cũng đã băm sẵn luôn. Cái mì căng này các bạn muốn lựa cho nó các bạn phân biệt được cái mới hay là cũ ha, thì các bạn có thể gờ nó vô như nè, nó có cái độ mềm nhẹ này nha các bạn, nó không có bị nhớt ha. Hoặc là các bạn có thể đưa lên các bạn ngửi coi nó có mùi chua không ha. Nếu mà các bạn gờ vô mà có cái độ hơi nhớt hơi á là mì căng cũ đó các bạn. Còn các bạn đụng vô mà nó không có bị nhớt ha, có độ đàn hồi nhẹ ha, và nó không có độ mùi chua, đó là mì căng người ta mới làm. Mà các bạn muốn rửa mì căng á, thì mình có thể lấy nước nóng pha loãng với một xíu muối nha các bạn, là mình có thể rửa mì căng lại sơn ngang được. Rồi bây giờ mời tất cả các bạn sẽ làm cùng mình nha. Đầu tiên mình sẽ xé cái phần mì căng này ra nha các bạn, để mình chiên nó ha. Trước khi mình vô bếp thì mình cũng đã tay mình thì cũng đã rửa sạch rồi đó các bạn. Các bạn nói, nhiều người các bạn nói tại sao mà mình dùng tay mà không dùng bao tay ha. Thì mình vô bếp thì mình muốn mần đồ ăn thì tay chân mình đã rửa sạch sẽ đàng hoàng rồi mình mới vô bếp, mình mới bắt đầu mình làm cái món ăn của mình nha. Các bạn xé nó như thế này nè, đằng mà mình chiên đó nha các bạn. Các bạn xé như thế này ha, cho hết những cái cọng mì căng của mình ra nha. Các bạn xé ra cái miếng vừa ăn của mình đó ha. Rồi bây giờ mình đã xé xong rồi nè các bạn ha. Giờ mình sẽ đi ướp nhanh đó nha. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào đây một muỗng nước tương nha các bạn. 2 muỗng ha. Mình sẽ cho vào đây 2 muỗng nước tương. Mình chỉ cần ướp nó xương thôi các bạn. Mình trộn lên ha. Mình ướp nhanh là mình chiên cho cái miếng mì căng của mình nó thấm cái gia vị vô đây ha, nó sẽ ngon hơn nha các bạn. Mình nói mình ướp nhanh, ướp như là mình đã ướp vô là mình phải chiên liền đó các bạn, chứ không phải là mình ướp vô mình để vài ba phút ha, hoặc là 5-10 phút gì đó các bạn ha. Cái này mình ướp vô là mình chiên liền. Cái chảo lên mình để dầu vô nha các bạn.
Các bạn bắt cái chảo lên cho nóng ha, các bạn để dầu vô ha. Chảo mình nóng mình chế dầu vô đó các bạn cho dầu hơi nhiều xíu ha, để mình chiên cái phần mì căng của mình nó dễ hơn nha, nó mau hơi vàng hơn các bạn. Rồi bây giờ cái chảo dầu của mình nó sôi vậy nè các bạn, sẽ cho mì này vô ha. Các bạn cho mì căng vô rồi các bạn chiên cho nó vàng hết tất cả các mặt nha các bạn, cho nó vàng ha, cho nó chín vàng lên. Mình đã chiên nó vàng nè các bạn thấy không, mình để dầu nhiều quá mình chiên nó rất là mau vàng luôn. Mới đây là mình đã vàng rồi đó các bạn. Rồi mình sẽ gấp nó ra ha, rồi mình sẽ chiên thêm cái khác, chiên cho hết cái phần mì căng của mình nha các bạn. Các bạn thấy mình chiên màu không? Mới đây mình đã chiên xong rồi đó. Đó, cái màu các bạn thấy cái màu nó rất là đẹp ha. Màu vàng luôn nè các bạn. Bây giờ bắt đầu mình sẽ đi xào đó nha. Rồi bây giờ mình sẽ tận dụng cái chảo hồi nãy để mình chiên nó nha các bạn. Cái chảo mình nó còn nóng rồi ha. Mình đã chắc bớt dầu rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ cho vào đây một muỗng dầu thôi. Rồi bây giờ mình sẽ khử sải, một ít sải với ớt cho nó thơm nha các bạn. Rồi bây giờ cái phần cải xá bóng này nè, cái này mình mua ở chợ thì người ta đã sắc sẵn như thế này rồi, cho nên về nhà mình chỉ cần ngâm nước cho nó ở ra ha, nó bớt cái độ mặn của nó là được rồi đó các bạn. Các bạn để xả cho nó thơm ha, cái mình để cải vô, cái mình tắt bếp nha các bạn ha. Mình sẽ cho những cái thế này vô. Rồi bây giờ mình cũng sẽ cho cái phần gia vị của nó vô luôn các bạn. Rồi mình xào luôn một lượt ha. Rồi nước tương mình sẽ cho 3 muỗng các bạn. Đường ha. Đường thì mình sẽ cho 1,5 muỗng các bạn. Là nửa muỗng cà phê hạt nêm, bột ngọt luôn. Giờ các bạn sẽ trộn sơ nó lên ha, các bạn xào sơ đó cho nó thấm gia vị vô đây ha. Rồi mình, tại vì cái chảo của mình nó còn nóng đó các bạn ha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt bếp lên nha các bạn. Đó. Mình bắt bếp lên mình xào cho nó rút hết cái phần gia vị này vô trong cái phần củ cải với lại tàu hũ kia này của mình nha các bạn. Nó dậy lên cái mùi rất là thơm các bạn. Mình bắt lửa lên mình xào quá, nó dậy lên cái mùi rất là thơm.
mùi thơm của sải với ớt đó các bạn. Các bạn nghe nó xào xào vui đây ha. Các bạn để lửa vừa thôi ha, đừng có quá lớn. Các bạn để lửa lớn quá thì cái phần này của mình nó không có được ngon ha. Các bạn để lửa vừa vừa cho nó rút từ từ vô đó các bạn. Nó đã khô rồi nè các bạn. Các bạn thấy cái màu nâu tự nhiên rất là đẹp ha. Và bây giờ nó đã rút tất cả các gia vị vô đây khô rồi nè các bạn ha. Giờ mình sẽ cho sả với lại ớt còn lại vô ha. Mình sẽ cho hết cái phần sả này vô. Ớt này các bạn mình sẽ cho một ít thôi, mình sẽ cho hơn phần nửa thôi. Còn cái phần ớt còn lại lát nữa mình sẽ để trang trí ở trên nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tắt bếp nha các bạn. Đó. Bây giờ cái món mì căng mình xào với cải xá bấu á, thì như vậy nó đã hoàn thành rồi nè các bạn ha. Bây giờ mình sẽ dùng thử coi nó như thế nào nha các bạn. Khẩu vị gia đình của mình như vậy thì nó đã vừa. Còn khẩu vị gia đình của các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ha.